Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Trong video lần này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm hoa tuyết thêu tay, nhồi bông đơn giản chỉ với mũi thêu fly stitch để trang trí cho cây thông Noel thật xinh nhé. Mình chọn vải nỉ có lớp bông nhẹ để dễ dàng nhồi bông sau khi hoàn thành mẫu thêu. Đầu tiên mình vẽ một hình tròn có đường kính 6cm, sau đó chia hình tròn thành 6 cung bằng nhau, mỗi cung 60 độ bằng cách kẻ 3 đường kính cắt nhau tại tâm. Trên mỗi đường kính, mình đánh dấu các điểm cách nhau 0,5cm. Tiếp theo, mình xác định trung điểm của đoạn thẳng nối 2 điểm cách tâm 1cm trên 2 đường kính liền kề. Sau đó, nối trung điểm này với các điểm cách tâm 0,5cm trên cùng 2 đường kính liền kề vừa rồi. Khi hoàn tất, sẽ tạo thành một ngôi sao 6 cánh, mỗi cạnh dài 0,5cm và có tâm trùng với tâm của hình tròn. Lặp lại các bước tương tự để vẽ thêm một ngôi sao 6 cánh lớn hơn, mỗi cạnh dài 1cm, cũng đồng tâm với hình tròn và ngôi sao nhỏ vừa tạo. Từ điểm thứ tư trên mỗi đường bán kính tính từ tâm hình tròn, bạn xác định 2 điểm nằm đối xứng qua đường xuyên tâm đó, sao cho mỗi điểm tạo với bán kính một góc 45 độ. Đường bán kính sẽ đóng vai trò là trục đối xứng. Sau đó, bạn nối các điểm này lại để tạo thành nhánh xương cá như trong hình minh họa. Thực hiện thao tác tương tự với điểm thứ 5 và điểm thứ 6 trên mỗi đường xuyên tâm. Riêng với nhánh xương cá xuất phát từ điểm số 5 sẽ có độ dài bằng cạnh của ngôi sao lớn, đồng tâm với hình tròn. Vậy là mình đã hoàn thành phần phác thảo hoa tuyết với các đường nét đơn giản. Giờ thì cùng mình bắt đầu thêu hoa tuyết bằng mũi fly stitch nhé. Mình sẽ sử dụng chỉ 4 sợi màu vàng ánh kim, mã màu E677 của DMC. Đầu tiên, mình sẽ thêu mũi fly stitch theo biến thể hình chữ Y dài. Bắt đầu bằng một mũi thêu thẳng, kéo chỉ từ đỉnh của đường kính xuống điểm thứ 2 trên đường kính. Sau đó, thực hiện các mũi fly stitch dọc theo đường kính với mũi cố định mũi thêu có độ dài 0,5cm, tức là bằng khoảng cách giữa các điểm đã đánh dấu trên đường xuyên tâm của hình tròn lúc nãy. Tiếp tục lặp lại cách thêu này cho toàn bộ 6 nhánh của hoa tuyết. Các bạn cũng có thể tham khảo video hướng dẫn mũi thêu fly stitch của mình để link ở góc phải của màn hình. Tiếp theo, mình sẽ đính các hạt cườm màu vàng ánh kim tại đỉnh của ngôi sao lớn và ở đầu các cạnh của hoa tuyết. Sau đó, đính thêm hạt cườm trắng tại vị trí giữa các cạnh hoa tuyết, cách đỉnh của ngôi sao lớn khoảng 1cm. Vậy là mình vừa hoàn thành phần thêu và đính cườm hoa tuyết bằng mũi fly stitch rồi đó các bạn. Tiếp theo, mình sẽ vẽ hình bông hoa 6 cánh bao quanh hoa tuyết, sau đó cắt vải theo hình đã vẽ. Các bạn cần chuẩn bị 2 mẫu thêu hoa tuyết giống nhau nhé. Chúng ta sẽ ghép 2 mặt thêu này lại bằng mũi thùa quy để tạo thành một bông hoa tuyết có 2 mặt. Như vậy sẽ dễ dàng nhồi bông vào bên trong hơn. Mình sẽ đính thêm một đoạn dây thừng nhỏ
Hoặc các bạn cũng có thể dùng ruy băng để làm móc treo trang trí lên cây thông Noel. Khi gần may kín hình bông hoa, mình sẽ tạm dừng mũi thùa quy, tiến hành nhồi bông. Bạn có thể dùng đầu kéo hoặc đầu đũa để đẩy bông vào đều các cánh hoa. Sau đó tiếp tục khâu mũi thùa quy cho đến khi khép kín hoàn toàn bông hoa tuyết. Vậy là mình đã hoàn thành một bông hoa tuyết thêu tay, nhồi bông, sẵn sàng để trang trí cho cây thông Noel rồi nè. Cùng treo thành phẩm lên cây thông với mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chúc các bạn thực hiện thật thành công và hẹn gặp lại trong video lần tới.